Hàng trăm tấn cà phê giả được chế bằng chất phụ gia và hạt đậu nành. Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sản xuất Thương mại Dịch vụ Phát Hải đã dùng 10% cà phê hạt và các chất phụ gia, 70% đậu nành, 20% vỏ cà phê để sản xuất cà phê giả. Hàm lượng caffeine chỉ từ 0,39 đến 0,41% so với bao bì ghi là 1%. Ngày 22 tháng 2, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng liên quan đến 2 vụ sản xuất, buôn bán hàng giả, cà phê giả. Trước đó, qua công tác nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một tiệm tạp hóa trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột bán hơn 100 kg cà phê bột mang các nhãn hiệu cà phê bột Phát Hải Trồn Coffee, Coffee Phát Hải. Những sản phẩm này do Công ty Sản xuất Thương mại Dịch vụ Phát Hải, trụ sở tại thành phố Thuận An, Bình Dương, sản xuất và có chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhận thấy các sản phẩm cà phê trên có dấu hiệu không đảm bảo chất lượng, Phòng Cảnh sát Kinh tế lấy mẫu kiểm tra. Qua kiểm tra cho thấy, hàm lượng caffeine chỉ 0,41 đến 0,46%, thấp hơn nhiều so với hàm lượng ghi trên vỏ bao bì là 1%. Sau đó, lực lượng công an tiến hành khám xét tại trụ sở Công ty Sản xuất Thương mại Dịch vụ Phát Hải, thu hơn 2.800 gói cà phê, bột có trọng lượng gần 1.330 kg và 7.500 kg đậu nành, 5.500 kg vỏ cà phê đã xay vụn, 2.000 kg nguyên liệu hỗn hợp đậu nành đã rang trộn với vỏ vụn cà phê cùng nhiều hương liệu, vỏ bao bì. Kết quả điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Thanh Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sản xuất Thương mại Dịch vụ Phát Hải đã dùng 10% cà phê hạt và các chất phụ gia, 70% đậu nành, 20% vỏ cà phê để sản xuất cà phê giả. Hàm lượng caffeine chỉ từ 0,39 đến 0,41% so với bao bì ghi là 1%. Để tránh bị lộ, Nguyễn Thanh Hải chỉ thuê người họ hàng làm các khâu rang xay và thường xuyên thay đổi mẫu mã bao bì. Số liệu từ sổ sách thu giữ cho thấy, trong 11 tháng đầu năm 2024, chi nhánh Công ty Sản xuất Thương mại Dịch vụ Phát Hải đã sản xuất và bán ra thị trường 7 loại cà phê bột không đảm bảo chất lượng về hàm lượng caffeine, tổng cộng 344 tấn, giá trị khoảng 20 tỷ đồng. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Thanh Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sản xuất Thương mại Dịch vụ Phát Hải và bị can Lê Thị Thanh Tâm, Giám đốc chi nhánh về tội sản xuất, buôn bán hàng giả. Trong tháng 2 năm 2025, Công an tỉnh Đắk Lắk cũng khởi tố đối tượng Lương Đình Đệ, sinh năm 1999, trú tại thị xã Buôn Hồ về tội sản xuất, buôn bán hàng giả, cà phê giả. Trước đó, lực lượng công an phát hiện đối tượng Đệ lái xe ô tô chở 890 kg cà phê bột nhãn hiệu Coffee HLP Huỳnh Long Phát để bán cho một số quán cà phê trên địa bàn huyện Ia Hát Leo, Đắk Lắk. Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Đệ không cung cấp được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp đối với số cà phê trên. Qua đấu tranh, đối tượng này khai nhận toàn bộ số cà phê bột này do mình tự sản xuất tại xưởng của mình. Kết quả kiểm tra 1.500 kg cà phê bột nhãn hiệu Coffee HLP Huỳnh Long Phát do Đệ sản xuất. Hàm lượng caffeine chỉ 0,5%, không đúng với công bố in trên vỏ bao bì. Tại xưởng sản xuất của Đệ, lực lượng công an còn thu 500 kg đậu nành, 2 bao đậu nành đã rang tẩm phụ gia. Tại cơ quan công an, Đệ khai khi giá cà phê thấp vẫn làm đủ hàm lượng. Hiện giá lên cao, Đệ đã tăng hàm đậu nành lên và giảm hàm lượng cà phê xuống để giảm chi phí sản xuất nhằm thu lợi bất chính.